Ờ, Kính thưa anh chị em, thì hôm nay Tuấn Diamond sẽ quay cái video này để nói với anh chị em về cái cách book vé ở trên phòng vé máy bay Cần Thơ online này. Thì khuyến khích anh chị em là book vé uy tín ở trên phòng vé máy bay Cần Thơ online nha. Đây, khuyến khích là book vé uy tín luôn đó. Khuyến khích mọi người là mua vé ở phòng vé máy bay Cần Thơ online là uy tín và an toàn nhất. Và xin khẳng định với mọi người là uy tín và an toàn nhất nha. Đó, nhưng sau khi mọi người truy cập vào đây thì mọi người sẽ coi như biết được về cái ấy này, cái phòng vé này, cái số điện thoại hotline ở đây này. Đó, thì mọi người xem thông điệp nhá, cái máy bay giá rẻ ở phòng máy bay Cần Thơ online, nghe chưa? Mọi người làm sao book vé được, mọi người truy cập vào cái Facebook cá nhân của mình ấy, ở trên nhắn này. Thì ở đây này, ở cái chỗ này nó là mọi người thấy này, những cái ô xia này, mọi người đánh cái từ khóa là phòng vé máy bay Cần Thơ online nha, theo đúng cái hướng dẫn của video này nha. Sau khi đánh được thì các bạn sẽ tìm được cái trang fanpage của phòng vé như ở trên màn hình đây này. Thì đây bên này là các bạn sẽ biết được rất đầy đủ các thông tin về phòng vé này, số hotline này. Thì ở đây có cái gửi tin nhắn này, các bạn nhấn vào cái gửi tin nhắn này thì nó sẽ chuyển các bạn đến cái trang fanpage nha. Chuyển các bạn đến cái hộp thư ở đây, các bạn nhắn tin đây này, các bạn cung cấp đầy đủ cho nhân viên của phòng vé cũng như là cho nhân viên của phòng vé đầy đủ về hành trình chuyến bay các bạn quan tâm nha. Rồi các bạn cung cấp về ngày đi này, ngày về này, đi khứ hồi đi một chiều, rồi cung cấp về mình đi có trẻ em hay không, đi mấy người, đi trẻ em hay là đi em bé đấy. Và các bạn phải nói được về các cái điều kiện về chứng minh nhân dân, đúng không? Chứng minh nhân dân của mình có hạn hay không, hay là cái mình không có chứng minh nhân dân, mình đi bằng cái giấy xác nhận nhân thân, hay là đi bằng cái ấy, hay là mình đi bằng cái gì nhỉ, đi bằng cái bằng lái xe chẳng hạn đấy. Giờ báo giá này đây, thì thường là trong cái báo giá này có những cái vé máy bay nó những cái vé đấy mà nó những cái vé mà nó giá nó rất là rẻ, thì những cái vé đấy gọi là vé săn, phải là săn này mới được, nhân viên phải săn này mới được. Đối với những cái vé đấy các bạn phải gửi tiền trước rồi mới săn này cho các bạn. Còn các vé khác thì có thể dự trộ cho các bạn được, vé mà cao tiền hơn chút thì dự trộ cho các bạn được. Còn vé tiền thì nó nhảy nhanh lắm, vì đến các bạn mà gửi tiền kịp đến ấy thì nó chưa nhảy thì mình săn cho các bạn cái vé đấy, nên các bạn yên tâm hoàn toàn là không có lừa cho các bạn cả, đúng không? Mà là với các bạn thôi. Ở đây niêm yết cái tài khoản ở đây luôn này, là nói về cái vấn đề niêm yết tài khoản nha. Các bạn yên tâm, cái tài khoản này là đăng ký ở ngân hàng và mọi thông tin về phòng vé là đã được ngân hàng niêm yết này. Và ở đây là tên của tài khoản là Võ Tuấn, đấy là Tuấn Diamond nha. Thì các bạn sẽ biết được là Tuấn Diamond sẽ coi như ở đâu làm gì đấy, mà không thể lừa được ai hết, ngân hàng nắm giữ hết rồi chưa. Đấy là nói để các bạn hiểu vấn đề như thế. Sau khi bạn chuyển tiền xong gửi tiền qua đấy thì các bạn phải báo cho Tuấn Diamond như là nhân viên, có thể là nhân viên nào đang chăm sóc các bạn đấy, thì các bạn báo và chụp cái bằng chứng này, chụp cái bill này gửi qua này. Đấy, thì vì sao mà nói là chụp để cho các bạn khẳng định là các bạn chuyển tiền thôi từ các bạn thôi, bởi vì là để nói các bạn biết là các bạn biết là như thế này. Khi bạn bằng chứng rồi thì cái tài khoản của Tuấn Diamond này đã được liên kết số điện thoại vào đấy. Khi mà tiền nó nhảy phát thì biến động số dư, tiền từ đâu chuyển tới là nó có tin nhắn báo, đúng không? Và chuyển bao nhiêu tiền đấy là tin nhắn báo về điện thoại đây luôn, để cho các bạn biết luôn đó. Đấy, nên là các bạn hoàn toàn yên tâm nhá. Tiếp theo nữa là các bạn cần phải chờ đợi, đúng không? Ở đây bảo với các bạn là nên chờ đợi nhân viên xử lý từ 5 đến 9 phút thôi. Thế đấy là thông điệp là như thế, chỉ cần 5 phút thôi các bạn ạ, 5 đến 7 phút thôi. Đấy là xử lý xong.
Đó, xử lý xong cho các bạn. Và sau khi xử lý xong cho các bạn thì các bạn nhận vé của mình nhá. Các bạn nhận vé của mình ở đây này. Ví dụ bạn Nina này, bạn ấy đã đến này và bên mình đã book vé thành công cho bạn và gửi cho các bạn đấy qua bên chỗ hộp thư. Thế thôi. Và đồng thời gửi cho bạn ấy một tin nhắn nữa. Thì ở đây cái vé của bạn ấy là có mã code, nên tại vì cái vé của bạn ấy mới book nên có cái mã code ở trên này luôn, có hướng dẫn các bạn để đi luôn. Đấy, thì các bạn sau khi đưa cái vé này thì là vé thật nha các bạn. Đấy, vé này đã được thanh toán, các bạn chuyển tiền xong rồi đã thanh toán các bạn, đầy đủ thông tin ở trên này luôn nhá. Đó, thì phải lưu ý cho các bạn luôn là sau khi gửi vé về cho các bạn phải kiểm tra ngay, kiểm tra cái vé của mình, kiểm tra hành trình của mình xem. Thì thường là những cái vé dự chỗ ấy nó mắc hơn một chút, nhưng mà nếu mà bị sai thông tin thì có thể là sửa cho các bạn được. Chứ những cái vé săn ấy thì yêu cầu phải chính xác. Các bạn mà cung cấp thông tin ban đầu mà không có đúng thì book như thế nào là các bạn phải chấp nhận như thế. Rồi còn khi mà các bạn đặt những cái vé cao hơn một chút thì các bạn dự số các bạn nếu mà sai thông tin ấy thì có thể là ấy được, có thể ấy cho các bạn được, các bạn hiểu không? Đó, thì ở đây này nói cho các bạn biết là ở đây đó, các bạn lưu cái số Zalo ấy nhá, cái số hotline này này, nếu mà bị sai là phải phản ứng ngay lập tức nha, để xem có xử lý được thì xử lý được. Đó, cuối cùng một lần nữa này nhắc các bạn là phải khuyến khích các bạn là nên mua vé ở đây vì nó hoàn toàn uy tín. Bên cạnh và các bạn cũng có thể là tìm đến phòng vé Cần Thơ Online bằng cái cách từ kênh YouTube của các bạn nha. Các bạn truy cập vào YouTube và đánh từ khóa phòng vé bay Cần Thơ Online rồi ấn tìm kiếm. Sau khi các bạn ấn tìm kiếm xong thì sẽ có hướng dẫn như trong hình đấy. Các bạn kéo xuống cái phần mô tả này để lấy cái thông tin về phòng vé này. Đó, hoặc là trên cái ảnh đại diện của phòng vé, hoặc là xem các cái video, một trong các cái video này ấy, thì nó cũng có cái thông tin hotline ở trên đấy luôn rồi. Các bạn có thể gọi điện nha, dừng video lại để gọi điện. Hoặc là các bạn cũng có thể là từ một cái bài viết ở trên blogspot của Lemon thì ở đây cũng đã gắn công cụ vé, cũng đã gắn công cụ bên này là để một cây nút gọi này. Ở bên này là để cái nút gọi điện này, các bạn chỉ cần nhấn nút này phát là lập tức gọi số hotline của phòng vé luôn. Còn bên này là để cho các bạn nhắn tin với nhân viên nhá. Các bạn ấn vào cái nút tiếp tục với tên tài khoản Facebook của các bạn đây này, thì các bạn coi như ấn phát thì coi như gần như là các bạn trao đổi được với nhân viên luôn. Đó, rất là hay đấy. Và các bạn tương tác với nhân viên đây này, và các bạn có thể lặp lại quy trình như ở trên đấy, như trên video trước này, để các bạn book được cái vé của mình nhá. Đó, cuối cùng xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn coi như có những cái chuyến bay mà thực sự là vui vẻ. Ôi đâu rồi. Chúc các bạn có những chuyến bay là vui vẻ nhá. Chúc các bạn có những chuyến bay vui vẻ. Hẹn gặp lại.